Hôm nay là chúng ta sẽ cùng đi tắm biển Hà Tiên thôi nào mọi người ơi. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh của Long Thợ Săn. Thì trong video ngày hôm nay, mình sẽ cùng đồng hành với các anh chị họ hàng ở bên Kiên Giang của mình để đến với những địa điểm vô cùng nổi bật của Hà Tiên, như là bãi tắm Mũi Nai, Thạch Động Thôn Vân và hơn thế nữa. Bây giờ mọi người hãy cùng theo chân mình trong cuộc hành trình này nha. Cả nhà mình đã thức dậy từ lúc 5 giờ sáng để đi ra xe khởi hành trong chuyến đi chơi này. Gia đình mình có thuê 2 xe, một xe là để chở theo mấy bạn nhỏ, Hello. còn một xe là để chở theo mấy chị mấy dì người lớn. Và cũng do là mình đã thức dậy từ sớm nên là mình chọn ngồi chung xe với mấy dì người lớn để nghỉ ngơi. Nghỉ ngơi xong là mình sẽ có nhiều năng lượng trở lại để vui chơi cả ngày luôn nha mọi người. Điều mình khá thích khi đang ngồi trên những chuyến xe miền Tây này là chúng ta sẽ được nhìn ngắm những cảnh quan cây cối, sông nước, đồng ruộng mênh mông, sẽ mang lại cho mình cảm giác vô cùng gần gũi với thiên nhiên. Nên là ngồi trên xe được chiêm ngưỡng những phong cảnh yên bình thơ mộng của vùng quê như thế này thì còn gì bằng phải không mọi người. Và chúng ta đã đặt chân tới địa phận của Hà Tiên rồi mọi người ơi. Bây giờ Hà Tiên đã được chính thức sát nhập thành một phường của tỉnh An Giang rồi, nhưng mà mình vẫn còn luôn nhớ cái tên gọi thành phố Hà Tiên của tỉnh Kiên Giang khi xưa mà mình từng ghé thăm. Bây giờ là chúng ta sẽ cùng dừng chân ăn uống trước khi tiếp tục vào hành trình nhé. Ở bên cạnh khu vực ăn sáng của gia đình mình có một cái bờ kè sát biển khá là đẹp luôn nha mọi người. Thỉnh thoảng chúng ta sẽ thấy được hình ảnh của những chiếc phà đi qua đảo Phú Quốc. Nhất định là một ngày nào đó là mình phải ghé thăm lại Phú Quốc thêm một lần nữa mọi người à. Nhưng mà chuyện đó tính sau nha. Bây giờ là gia đình mình hãy cùng làm một vài bộ ảnh check-in tại địa điểm tuyệt đẹp này thôi nào mọi người. Ở gần đó là mình cũng có thấy mấy bé mồ côi đang nằm ngủ, nên là đoàn mình có cho một chút đồ ăn để giúp đỡ mấy bé nha. Và bây giờ chúng ta hãy cùng tiếp tục đi thôi nào. Địa điểm tiếp theo của chúng ta chính là Thạch Động, hay còn được gọi theo tên gọi thi ca của nó là Thạch Động Thôn Vân, dịch ra có nghĩa là động đá nuốt mây. Thạch Động chính là một khối đá vôi với chiều cao 101 m, nằm tại phía tây bắc của Hà Tiên. Khối đá này đã được xác định bởi các nhà địa chất là đã được hình thành từ khoảng 250 triệu năm trước. Đây chính là một trong những địa điểm tham quan vô cùng nổi tiếng của Hà Tiên từ xưa đến giờ. Và chúng ta chỉ cần bỏ ra 20.000 đồng cho một người là mình có thể khám phá một địa điểm vô cùng thú vị như thế này rồi. Cố lên, cố lên, cố lên. Mệt quá, mệt quá. Chỉ cần chinh phục khoảng 50 bậc nấc thang là chúng ta sẽ đặt chân tới Thạch Động. Và đến đây chúng ta sẽ bắt gặp hình ảnh của ngôi chùa Tiên Sơn, một ngôi chùa cổ kính nằm sâu bên trong hang động. Chúng ta sẽ được thấy rõ những đường ngóc ngách, eo hẹp của hang động. Mình có tìm hiểu là ngày xưa cái hang này thậm chí còn sâu hơn thế nữa, nên là người dân ở nơi đây cũng đã lấp bớt đi đường hang rồi nha mọi người. Và chúng ta cũng sẽ bắt gặp hình ảnh của một chiếc giếng khá sâu được xây dựng vô cùng chắc chắn tại đây, được gọi là giếng tiên. Người ta cũng ghi những thông tin vô cùng thú vị về chiếc giếng này. Có một sự thật vô cùng thú vị là chúng ta có thể đi theo con đường của giếng tiên để đi đến tận vịnh Thái Lan luôn nha mọi người. Và cái giếng tiên này cũng được nhắc đến trong câu chuyện cổ tích Thạch Sanh Lý Thông luôn nha. Đây chính là con đường mà con trai của vua Thủy Tề đã dẫn Thạch Sanh xuống thủy cung. Và bây giờ là chúng ta hãy cùng đi khám phá hang động thôi nào mọi người. Mày chạy tới đâu vậy?
Ngoài hang động ra, chúng ta sẽ có những cảnh vật trang trí tại đây vô cùng bắt mắt và lý tưởng cho chúng ta có thể chụp hình check-in luôn nha mọi người. Trời, riêng mình mày luôn. Mày luôn. Chào các bạn. Chào mọi người. Đây là Nga Sương Ngô đây. Nga Sương Ngô á. Sau chuyến tham quan tại địa danh này, giờ là đã đến lúc chúng ta xuất phát đến địa điểm tiếp theo thôi nào mọi người. Địa điểm chúng ta sẽ ghé chơi đó chính là bãi tắm Mũi Nai. Cái tên nghe vô cùng ngộ nghĩnh đúng không nào mọi người? Nhưng đằng sau đó là một câu chuyện mà người dân Hà Tiên đã truyền tai nhau suốt nhiều thế hệ nha. Khi vùng đất này vẫn còn hoang sơ, có một chú nai ngày nào cũng đến uống nước. Tuy nhiên vào một hôm nọ, do say mê khung cảnh biển trời mênh mông nên chú nai không về kịp trước giờ đóng cửa rừng. Chú buồn bã quay trở lại bãi biển đi dạo, nhưng bất ngờ gặp gió bão nên đã gục ngã ngay tại đây. Nên là chúng ta mới có cái tên Mũi Nai gắn liền với bờ biển này. Và bây giờ chúng ta hãy cùng vào bên trong tắm biển thôi nào mọi người ơi. Không chỉ có mỗi tắm biển, ở đây chúng ta sẽ có rất nhiều cái hoạt động vui chơi vô cùng độc lạ và kỳ thú nha. Ví dụ như là trò chơi cano kéo dù bay trên cao này nè. Lần trước mình có đi biển Vũng Tàu nhưng mà mình không hề thấy trò chơi này. Nhưng hôm nay đi bãi tắm này thì lại thấy. Mọi người chỉ cần nhìn thôi là biết trò chơi này đòi hỏi chúng ta cần phải can đảm lắm mới chơi trò chơi này được nha. Mình cũng đã tìm được một cái bờ đá gần đây vô cùng đẹp và lý tưởng để cho mọi người chụp ảnh check-in nha. Chụp ảnh nhiêu đây cũng đã đủ rồi. Bây giờ là mình sẽ tiến vào khu vực bãi tắm để tắm nha mọi người. Một điều lưu ý khi đi tắm biển tại đây là mọi người nhớ mang giày hay dép bọc cái chân lại cho an toàn nha. Tại vì vẫn có khả năng mọi người sẽ đạp trúng những vật lạ có thể gây nguy hiểm. Ví dụ như là cái vỏ ốc đầy ga mà mình đang cầm trên tay nè mọi người. Nên là mọi người hãy cẩn thận khi đi tắm biển nha.
Tắm đến nhiêu đây cũng đã đủ rồi. Đã đến lúc chúng ta nói lời tạm biệt đến bãi tắm Mũi Nai để chuẩn bị đi đến địa điểm tiếp theo thôi nào mọi người. Sau những phút giây vui chơi mỏi mệt, đã đến lúc mình ghé dừng chân ăn uống để nghỉ ngơi, nạp lại năng lượng để lát hồi chúng ta chơi tiếp nha. Gia đình mình sẽ ghé tại một quán ăn nằm giữa những cánh đồng lúa, và tên gọi của quán ăn này cũng là lúa luôn. Ở đây gia đình mình sẽ được thưởng thức các món ăn đồng quê vô cùng ngon miệng và độc đáo. Trong menu quán, mình có để ý đến món có tên gọi vô cùng độc lạ. Món đó có tên là bò leo núi, nên là mình cũng đặt thử món đó để xem như thế nào nha. Chào mấy chị đẹp. Cảm ơn nha. Có gì gặp lại đó. Không gian bên trong quán vô cùng gần gũi với thiên nhiên, mang lại một bầu không khí vô cùng miền Tây luôn cả nhà. Và món bò leo núi đã ra lò rồi. Người ta sẽ chuẩn bị cho mình một dĩa thịt bò, kèm theo đó là một cục mỡ. Và cái nồi lẩu sẽ có hình thù khá là lạ. Phần ở giữa chiếc nồi sẽ nhô lên một khoảng, trông giống như một ngọn núi vậy. Còn phần nước lẩu ở phía dưới sẽ đại diện cho hình ảnh của dòng sông. Để nấu món này, chúng ta sẽ để cục mỡ nằm ở phía trên cùng. Rồi phần thịt bò là chúng ta sẽ để lên cái phần nhô lên giống như ngọn núi nha. Phần nước là mình chỉ dùng để nhúng mì thôi nha. Nhưng mà đây cũng là lần đầu tiên gia đình mình nghe đến món này, nên là cũng không biết ăn như thế nào cho đúng. Nên là nhà mình có lỡ nhúng cho mấy con bò đuối nước ở dưới sông luôn, chứ chả thấy con nào leo núi cả. Tuy vậy mà mình vẫn vô cùng thích món này nha mọi người. Đầu bếp ở đây nêm nếm nước lẩu và thịt bò vô cùng vừa miệng luôn nha. Ở đây tôi lợi thế lắm, tôi đi tới món nào ngon là tôi xà xuống à. Thấy không, thấy hai thằng này ông nó ăn nó phì, nó ăn phì nhiều quá trời luôn rồi. Chặt mèo khen xuống Trơn hả? Để bị lỗi nặng rồi. Bên đây sao gấp mồi các bạn, không có nâng ly gì hết trơn vậy? Gia đình mình đã có một trải nghiệm ăn uống vô cùng hài lòng tại quán này. Nếu có cơ hội thì mọi người nhớ ghé ủng hộ quán nha. Và bây giờ chúng ta hãy cùng tiếp tục cuộc hành trình thôi nào. Địa điểm tiếp theo của chúng ta đó chính là Hòn Phụ Tử, một địa danh không thể nào bỏ qua của Hà Tiên. Hòn Phụ Tử chính là một đảo đá nhỏ cách đất liền khoảng 110 m, gồm có hai khối đá liền kề nhau, nằm trên một bệ đá cao 5 m so với mực nước biển. Trong đó, hai khối đá có tên gọi là Hòn Phụ và Hòn Tử. Ngày xưa, Hòn Phụ có chiều cao lên đến 33,6 m so với Hòn Tử có chiều cao khoảng 30 m, nhưng do tác động của chiều cường và sóng lớn nên là vào năm 2006, Hòn Phụ đã bị gãy đổ xuống biển, nên ngày nay chúng ta chỉ còn thấy mỗi khối đá Hòn Tử vẫn còn đứng vững. Trên đường đi vào là mình cũng vô tình nhặt được một con cua luôn mọi người ạ. Vậy là trong chuyến đi này là mình vừa được ngắm cảnh đẹp mà còn nhặt được luôn cả chiến lợi phẩm à nha. Đường đi bên trong sẽ là một khu chợ bán rất nhiều các món ăn hải sản khác nhau luôn nha mọi người. Và cũng đừng quên để lại một bức ảnh check-in trước khi chúng ta rời đi nhé.
Và bây giờ chúng ta hãy cùng ghé địa điểm cuối cùng trong video ngày hôm nay thôi nào mọi người. Địa điểm cuối cùng của chúng ta có tên gọi là hang động Mo So. Đây từng là một căn cứ cách mạng của quân dân ta trong cuộc kháng chiến chống Mỹ và Pháp suốt cả giai đoạn từ năm 1945 đến năm 1954. Địa danh này vừa mang tính chất lịch sử cao, vừa mang lại một nét đẹp vô cùng huyền ảo nhờ sự tạo hóa của thiên nhiên. Nên là ai đi du lịch vòng quanh Hà Tiên thì hãy nhớ ghé địa điểm này để được chiêm ngưỡng vẻ đẹp và cũng như là chụp ảnh check-in nhá. Này là hang quê núi Mo So nha anh chị. Bây giờ mình bước vô đây ha. Phải chỉnh lại cái này. Giống như cái dạng lý trường thành nha, là có người trên khu vực tình yêu á, có nhất là núi đá bao vòng tròn mấy trăm nè. Ở đây có cửa hàng đi vô, bên kia có cửa hàng đi ra, xem ra chạy buồn luôn đó. Cái nào lọt là hay. Ở trên Yến, ở trên á, thấy tụi Yến không? Vô luôn chơi vô luôn. Rồi vô luôn. Rồi đó tao rồi vô. Trời, ta gắn cả chục cái máy lạnh trong đây mà kêu không mát được. Bên trong đây là chúng ta sẽ có một chiếc chuông được cấu tạo từ đá vôi của hang luôn nha. Nghe cái chuông kêu không? Nghe chưa kêu hả? Nghe không? Chưa nghe có Này cái bàn kêu bằng cái gì? Đây là bàn tay mẹ Quan Âm, còn đây là cái chuông. Rồi bây giờ bàn tay của Phật. Vô để bàn tay của Phật vuốt đầu con cái. Vô trong không? Ở đây cũng có rất nhiều bức tượng đá vôi được hình thành tự nhiên trong hang. Ví dụ đây chính là tượng hình con cá sấu. Đâu chú, cá sấu đâu? Đâu, con cá sấu đâu? Sao tôi dòm thấy giống con cá mập vậy? Cái đuối Cá mập gì vậy? Ông bỏ cá sấu nè. Đó, đi phía đầm đuôi nè. Đi thông lên giật vàng cái nhìn cái này cũng đâu như cá túi. Rồi răng nó đâu? Răng nó phút đây nè. Ủa? Cái này không có đuôi vậy? Cái này là cái đầu người tao ơi. Cái này đâu á? Như là già quá răng nó rụng hết ra. Rồi đây nè, chiên mắt rồi. Cái đầu này. Ơi. Xưa ít có ai biết ở đây. Vô chùa hang tiên. Rồi tới. Trời, cứ như trốn bồng lai thiên cảnh luôn. Đây này, bước vô trong đây chút nè. Mát quá trời mát luôn. Ổng không sợ nữa, thành ra tao đó mà sợ nó quỷ. Đây mày đất đỏ làm gì phí. Giữ dần vậy đó, không tao.
giờ rồng. Cặp giờ rồng đây có tượng mẹ Quan Thế Âm Bồ Tát. Chỗ đèn soi này ha. Đâu soi lại Tới giùm em chút xíu nè chị. soi lại Quan Thế Âm mẹ đâu. Rồi. Chào. Rồi. Đâu, đây là ông thần tài phải không? Trang luôn đó. Bóng vào bằng tài luôn á, mình đi trang luôn. Bây giờ gồng cắt đèn nha. Ấy nước rồi. Tự nổi đó ra gì đó nha chị. Chứ không phải là lên ai lên đó để thiêu khắc của mặt là tàn hình gì đâu. Rồi, đi đường nào nữa? Rồi, xong ngắm cảnh đây xong, điểm cuối. Ra đây, ra ngoài về nha. Ở ngoài đây chúng ta có luôn cả một cây dâu tằm rất nhiều trái nè mọi người. Mấy trái đen á, mấy trái đen á. Mấy trái đen á. Cái này mình ăn mình lấy cái lọc đi. Thưởng thức trái dâu tằm đã chín nè, nó màu đen thế này nè chứ không phải màu đỏ nha. Chua, cái này không chua nè. Ở này ngọt nè. Trái màu đen là ngọt, màu đen mới ngọt. Cái lỏ là chua. Ừ. Còn phát tài nè. Chuẩn bị phát tài nè. Bông phát tài. Cầm cái bông dòi dòi với cái đầu ơi. Phát tài nè, dò cái đầu phát tài. Bông phát tài á. Kiếm cái cây ké đầu ngựa hốt nắm giò đầu. Trời ơi, dễ gì cây phát tài mới có bông, cây bông phát tài á. Chuyến đi chơi của ngày hôm nay thực sự rất vui và có rất nhiều điều thú vị. Nhưng rồi cuộc vui cũng sẽ tàn thôi. Video đến đây cũng đã kết thúc rồi. Thì cảm ơn mọi người vì đã xem video này. Thì nếu như mọi người thích video này thì mọi người hãy để lại cho một like, một share và đừng quên subscribe để mình và đừng quên cái chuông để nhận thông báo về những video mới tương lai nhé. Ok thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau.